Đây là một dự án nhà máy kiểu Vitalink, có chủ đầu tư là bên sản xuất về camera. Thì mời các bạn đi theo tôi để tôi giới thiệu qua một số công việc. Hiện tại chúng ta đang đứng đây là vị trí của xưởng lắp ráp. Chúng tôi thi công nền epoxy, các vách ngăn palen, trần thạch cao, hệ thống ánh sáng, điều hòa, nén khí, hệ thống phòng cháy và chữa cháy. Tại vì đây là một nhà máy sản xuất điện tử, cho nên là cái khu vực sản xuất ở đây là nền sơn epoxy chống tên điện. Nó gồm khá nhiều lớp. Lớp thứ nhất là lớp sơn lót, lớp thứ hai là lớp sơn bay, và lớp thứ ba là lớp rải dây đồng. Lớp thứ tư là lớp sơn màu đen dẫn điện, và lớp thứ năm là lớp hoàn thiện. Lớp hoàn thiện chúng ta đang nhìn đây là màu ghi này. Hệ sơn tự san, mình thi công với chiều dày 2 mm. Khi thi công cái nền này cần phải chú ý到cái công tác, một là công tác mài nền, xẻ rãnh, tạo độ bám dính của lớp sơn lót sau này nó không bị bong tróc. Và thứ hai nữa là công tác vệ sinh, từng lớp một phải vệ sinh. Đây là xưởng SMT sản xuất và lắp ráp thiết bị bo mạch. Phòng này cũng bao gồm có trần thạch cao, có hệ thống sàn epoxy chống tĩnh điện, hệ thống điều hòa trung tâm. Để được vào khu vực này, chúng ta sẽ phải đi qua một cái khu vực phòng thổi khí, thổi bụi. Phòng thổi khí này tức là khi người nhân công đi vào sẽ phải làm sạch bụi trước khi vào sản xuất. Nhà máy này là nhà máy sản xuất thiết bị điện tử, lắp ráp camera. Cho nên là cái khâu lắp ráp và cái khâu in mạch là hai cái khâu họ rất cần cái phòng sạch, đảm bảo là các cái vi mạch nó không bị nhiễm bụi bẩn trong quá trình lắp ráp và sản xuất. Sau khi trao đổi với họ về thực tế nhu cầu của họ cũng như là cái quá trình sản xuất của họ, thì chúng tôi đã lên cái phương án phòng sạch cho họ đáp ứng được cái tiêu chuẩn Class 1000. Trong hệ thống phòng sạch thì bao gồm hệ thống tường vách, trần phải làm bề mặt rất là trơn nhẵn để không bị bám bụi, hệ thống điều hòa phòng sạch và kèm theo hệ thống phin lọc, đồng thời hệ thống giám sát điều khiển của cái hệ thống điều hòa. Bụi trong không khí sẽ đi qua các lớp phin lọc khác nhau quay trở lại phòng, khi đấy là bụi sẽ được giữ lại trong các phin lọc. Như ở đây thì chúng tôi đang sử dụng các cấp lọc, lọc thô là lọc G4, lọc tinh là lọc F7 và lọc HEPA là H13. Cái việc thi công phòng sạch thì nó cũng khá là phức tạp hơn so với thi công bình thường. Khi thi công xong thì luôn luôn phải vệ sinh và giữ đóng kín cửa và vệ sinh đảm bảo không có bụi đi vào trong. Hiện tại chúng ta đang đứng trên vị trí của kho thành phẩm. Chúng tôi cải tạo và thi công hệ thống ánh sáng, hai hệ thống nền epoxy. Nền này là hệ sơn epoxy thường 3 lớp và dày 2 mm là hệ sơn tự san, hệ thống phòng cháy chữa cháy, hệ thống quạt công nghiệp và lắp đặt hàng rào sơn tĩnh điện. Thì đây là hệ thống nhạc phụ trợ của dự án. Phía bên phải tôi đây đó là hệ thống xử lý khí thải, hút toàn bộ các khí nóng, khí thải từ các máy móc đi qua một loạt các cái hệ thống lọc bằng tia UV, hệ thống than hoạt tính để xử lý khí thải và thải ra ngoài môi trường. Khi đã đạt được cái mức cho phép với công suất quạt hút 12.000 mét khối khí trên giờ. Phía bên cạnh tôi đây đó là cái hệ thống máy phát 150 kVA. Dành cho các khu vực nguồn điện ưu tiên như khu văn phòng, hệ thống phòng cháy chữa cháy và khu kho, phòng server. Tiếp tới đây đó là hệ thống phòng lén khí, tạo áp ra trên các đường lén khí cho sử dụng về các máy móc sản xuất. Đặc điểm của nhà máy Vitalink thì là họ thuê nhà xưởng có sẵn. Để đảm bảo cái công suất điện tiêu thụ thì chúng tôi cũng đã phải làm việc thêm với đơn vị cho thuê xưởng để có được cái nguồn điện đáp ứng đủ cho nhà máy. Đồng thời trên cái mặt bằng không gian hạn hẹp của khu vực cho thuê, chúng tôi đã phải căn ke từng cái khu vực để sắp xếp làm sao cho nó gọn nhẹ và nó tiết kiệm không gian nhất, tối ưu không gian. Hiện trạng nhà máy lúc đó không có một cái gì cả, chỉ ngoài khung nhà bao che các cái hệ thống điện ưu tiên cho phòng cháy chữa cháy thì nguồn điện này là nguồn điện không được sử dụng rồi. Chúng tôi triển khai từ bước đầu, từ thiết kế để layout các khu vực sản xuất rồi khu văn phòng, thi công toàn bộ từ vách ngăn rồi từ nền đến trần, rồi các hệ thống về điều hòa, hệ thống ánh sáng rồi phòng cháy chữa cháy.
thi công theo dạng fit out này thì nó thuận lợi hơn rất là nhiều so với là xây mới, gần như không bị ảnh hưởng về cái điều kiện ngoại cảnh như mưa gió. Chúng ta kể cả có mưa thì chúng ta vẫn có thể thi công được trong nhà. 跟戴克这边的合作进度还是很快的，戴克的所有的工程质量也是达标的。戴克这边，我跟项目的进度跟戴克的负责人合作还是蛮愉快的，基本上所有的问题，都能及时的处理。